Chào các bạn, nếu có một người được bạn tin tưởng và luôn giúp đỡ những lúc khó khăn, nhưng người đó lại luôn lừa dối qua mặt mình, thì các bạn nghĩ sao? Sẽ đau đớn và tức giận lắm phải không? Tiền bạc một khi đã mất thì bạn có thể tìm lại được, nhưng niềm tin vào một người mà đã bị mất đi thì sẽ không bao giờ lấy lại được. Vâng, đúng vậy, khi bạn tin tưởng một người và đặt hết niềm tin vào người đó, nhưng đùng một ngày nhận ra người mình từng tin tưởng giúp đỡ đã liên tiếp lừa dối qua mặt mình thì đau đớn biết bao nhiêu. Emilia là một trường hợp như vậy. Nếu như mọi người đã từng theo dõi kênh Quang Linh Vlog và cuộc sống ở châu Phi thì sẽ biết đến anh Emilia này. Trước khi được Quang Linh nhận vào làm ở xưởng nước đá, thì anh Emilia đã phải bôn ba vất vả làm công việc đẩy cá thuê ở bến tàu. Lúc đó, công việc thì ít mà số người làm công việc này khá đông, nên Emilia cũng gặp rất nhiều khó khăn vì phải cạnh tranh với nhiều người, công việc không ổn định, thất nghiệp triền miên. Nhận thấy hoàn cảnh của Emilia cũng rất khó khăn đáng thương. Vả lại Emilia cũng có bà con họ hàng với Freddy và Victory, nên Quang Linh quyết định giúp đỡ anh này làm việc ở xưởng nước đá với một số anh em khác. Emilia gắn bó với xưởng nước đá cũng được 7 tháng. Từ khi Emilia được Quang Linh nhận về làm thì xảy ra rất nhiều chuyện xích mích và mất trộm vặt. Quang Linh cũng biết nhưng vì những chuyện nhỏ nhặt không đáng nên Quang Linh chỉ nhắc nhở Emilia và bỏ qua thôi. Nhưng đỉnh điểm của sự việc khiến Quang Linh tức giận, mất hết niềm tin tưởng vào Emilia là lúc Emilia lừa dối Quang Linh. Ăn cắp tiền mua nước ngọt cho mấy đứa nhỏ mà cứ khăng khăng là mình không lấy. Vì thái độ không thành khẩn, mất đi sự tin tưởng nên Quang Linh đành cho Emilia nghỉ việc ở xưởng nước đá. Lúc đó, xưởng nước đá của Quang Linh được mở ở gần bờ biển thuộc thành phố Luanda, Angola, nhằm cung cấp nước đá cho các chủ tàu đánh cá ở cảng. Xưởng cũng có mười mấy người kể cả Emilia, thường thường mỗi tuần Quang Linh sẽ trích một số tiền mua nước ngọt cho các em nhỏ ở đây. Hôm đó, Quang Linh có đưa tiền cho một người trong nhóm và giao trách nhiệm mua nước ngọt cho các em. Nhưng hôm sau, Quang Linh hỏi các em nhỏ thì được biết chưa được nhận nước ngọt. Quang Linh tỏ ra ngạc nhiên, tỏ vẻ khó hiểu, vì anh đã tận tay đưa tiền và dặn dò rất kỹ rồi mà. Vì thế Quang Linh lập tức hỏi Victory, nhưng Victory bảo đã đưa tiền cho Emilia đi mua. Nhưng điều tồi tệ là ai cũng khẳng định Emilia nhận tiền đi mua nước ngọt mà trái lại Emilia thì liên tục từ chối bảo không có nhận tiền. Chính thái độ không trung thực thành thật đã làm cho cuộc đời anh Emilia rẽ sang một hướng tối tăm không lối thoát, chỉ vì ham một chút lợi nhỏ trước mắt mà đánh mất cả một tương lai sáng lạng phía trước. Đặc biệt hơn là Emilia đã đánh mất lòng tin tưởng của ông chủ Quang Linh. Khi nghe Emilia liên tiếp phủ nhận mình lấy cắp, lừa dối qua mặt Quang Linh với mọi người, nên Quang Linh vô cùng tức giận. Quang Linh cũng đã nghi ngờ Emilia lừa dối rồi, chỉ chờ cho Emilia nói ra sự thật và thừa nhận hành vi không tốt của mình, thì lúc đó Quang Linh sẽ xem xét và bỏ qua. Nhưng Emai thì không tỏ ra thành khẩn mấy, nhưng khi nhận thấy không thể giấu giếm sự việc xấu xa của mình, nên sau đó Emilia mới thừa nhận hành vi lấy cắp của mình. Nhưng tất cả đều quá muộn màng, không còn kiên nhẫn được nữa, Quang Linh đã đuổi Emilia ra khỏi xưởng cho nghỉ việc ngay lập tức. Nhằm tránh ảnh hưởng đến các thành viên trong xưởng nước đá, đồng thời cũng đưa ra bài học răn đe cho mọi người sau. Như Quang Linh tâm sự, các anh em công nhân xưởng nước đá đều ăn ngủ cùng chung một chỗ với nhau, tiền bạc ví tiền điện thoại các thứ cứ để thoải mái không cần phải cất giữ gì. Vì anh em sống chung trong phòng thì sự tin tưởng luôn được đặt lên hàng đầu, nhưng trong số đó có một thành viên chuyên lừa dối anh em, ăn trộm vặt thì sẽ khiến cho anh em thấp thỏm giấc ngủ không được yên, luôn trong trạng thái đề phòng, nên việc cho Emilia nghỉ việc là giọt nước đã tràn ly rồi nên không thể hốt lại được. Quang Linh là người sống rất tình cảm thủy chung, có trước có sau, những người mà đã từng gắn bó với Quang Linh từ lúc Quang Linh khó khăn chưa có gì, luôn được sự tin tưởng của Quang Linh thì Quang Linh sẽ giúp đỡ hết mình. Nhớ lúc trước khi Quang Linh vừa đặt chân sang mảnh đất Angola theo diện xuất khẩu lao động. Từ một chàng trai vừa mới tốt nghiệp trung học phổ thông chưa có định hướng gì cho tương lai. Trong khi mọi người khác lựa chọn các nước phát triển như Nhật, Hàn hay Đài Loan để đi xuất khẩu lao động, thì Quang Linh trái ngược lại, anh chọn Angola, một mảnh đất xa lạ nghèo nàn khác biệt văn hóa ngôn ngữ để làm nơi thử thách tương lai mình. Sự lựa chọn này đã giúp cuộc đời Quang Linh rẽ sang một hướng tốt đẹp và thành công như bây giờ. Lúc mới sang Angola, Quang Linh cũng làm rất nhiều nghề để kiếm sống như phụ hồ, sau anh tích được một số vốn mở xưởng nước đá, rồi buôn bán giày dép đủ thứ, đến vùng đất mới mọi thứ đều lạ lẫm với Quang Linh, nhưng may mắn Quang Linh đã gặp một người bạn tốt tính là Lindo. Lindo đã giúp đỡ Quang Linh rất nhiều và họ đã trở thành một đôi bạn thân thiết tri kỷ đến bây giờ. Quang Linh tin tưởng Lindo đến mức mà đưa cả thẻ ngân hàng cho Lindo rút tiền nhưng không hề mất một xu một cắc nào cả. Lindo cũng là một người rất thông minh và có chí cầu tiến nên luôn được các fan Quang Linh quý mến. Lindo cũng rất giỏi tiếng Việt và nấu được rất nhiều món ăn Việt, tất cả đều được Quang Linh dạy bảo và Lindo học cũng rất nhanh. Khi Quang Linh có được thành công thì cũng đã giúp đỡ Lindo khá nhiều, từ việc tổ chức đám cưới cho Lindo đến việc mua xe mua nhà và hướng dẫn Lindo làm một kênh YouTube riêng cho mình.
Không những Lindo nhận được sự giúp đỡ lớn từ Quang Linh mà tất cả các anh em đã gắn bó với Quang Linh từ trước, lúc mà Quang Linh chưa có gì trong tay thì này cũng được Quang Linh giúp đỡ rất nhiệt tình. Như Mati Lôi, Freddy, Victory, Domingo, Bàn Xoa cũng đều được Quang Linh mua đất xây nhà, mua xe tạo công ăn việc làm thường xuyên với mức thu nhập cao. Từ khi bị đuổi việc, Emilia cũng đi tìm việc rất nhiều nơi nhưng không ai nhận, đành quay về quê làm ruộng. Nhưng ruộng ở quê chỉ trồng ngô vào mùa mưa, còn mùa khô thì bỏ hoang nên khó khăn cứ lẫn quẩn. Emilia cũng đã lên chỗ anh Linh Philip xin làm thợ phụ hồ, nhìn Emilia lúc đó gầy ống đen hơn khi ở xưởng nước đá, thấy Emilia cũng tội nên anh Linh Philip cho Emilia ở lại một thời gian để hỏi ý kiến của Quang Linh xem thế nào rồi mới nhận vào làm chính thức. Quang Linh lúc đó vẫn còn chưa tin tưởng anh này lắm, nên kiên quyết không nhận vào làm. Tôn trọng quyết định của Quang Linh, anh Linh Philip đã không nhận Emilia vào làm, nhưng thay vào đó, anh Linh Philip đã giới thiệu cho Emilia qua xưởng gạch của người Trung Quốc xin việc, đồng thời anh Linh Philip cũng cho Emilia một số tiền đi đường. Nếu không xin được việc ở xưởng gạch thì cũng có đủ tiền ăn vài ba ngày khi về đến quê. Cách đây vài ngày, Emilia do không có công việc nên đành muối mặt đến gặp Quang Linh xin việc một lần nữa. Quang Linh cảm thấy anh này cũng có vẻ thành khẩn và trải qua thời gian 4 năm cũng đủ để anh ta suy ngẫm lại những sai trái của bản thân mình mà sửa đổi tốt hơn. Lần này, nghĩ tình cảm anh em khi xưa đã từng làm chung với nhau ở xưởng nước đá, nên Quang Linh đã rất tốt bụng mở cho anh ta một lối thoát cuộc đời, hứa sẽ tạo cho anh ta một công việc mới có thu nhập ổn định lo được cho gia đình và con cái. Thật cảm phục tấm lòng của Quang Linh, người ta thường nói đánh kẻ chạy đi chứ không ai đánh người chạy lại. Điều đó không chỉ khiến cho Emilia cảm thấy khâm phục Quang Linh mà còn khiến tất cả mọi người nể phục yêu mến Quang Linh hơn. Hôm sau, Quang Linh cùng Mati Lôi đến bản Raphael để thăm và thông báo công việc chính thức mới cho Emilia. Quang Linh cũng không quên đem gạo và dầu ăn tặng cho gia đình Emilia. Đối với người dân lúc này, gạo và dầu ăn là hai thứ rất quý giá vì tất cả đều nhập khẩu nên rất quý. Bản Raphael là một bản nông nghiệp, ngày trước Quang Linh đã đến đây giúp đỡ mọi người rất nhiều, từ việc hướng dẫn người dân cách trồng trọt, chăn nuôi đến xây nhiều căn nhà tặng cho các hộ khó khăn ở đây. Chị của Emilia là một trong nhiều người được nhận nhà xây từ Quang Linh. Hiện giờ, Emilia phải ở nhờ nhà chị gái ở đây để tìm việc, còn vợ con thì ở rất xa mấy chục cây số. Khi nghe Quang Linh thông báo chính thức vào làm việc thì ai nấy cũng đều vui mừng phấn khởi. Phương châm của Quang Linh là giúp người là giúp đến cùng, cho cần câu chứ không cho con cá. Định hướng tới Quang Linh sẽ lập một kênh YouTube mới cho các anh em mà theo Quang Linh khi xưa, gồm có Emilia, Tony và Xin Gạo. Kênh sẽ có tên Team Huyền Thoại Châu Phi. Tất cả đều được Quang Linh chỉ đạo lo liệu hết. Đây coi như là hướng đi mới của Quang Linh cũng như Team Châu Phi. Team sẽ không rập khuôn vào một chủ đề nông nghiệp trang trại mà sẽ lồng ghép vào đó những video content giải trí vui nhộn đặc sắc hài hước, nhằm đem lại niềm vui tiếng cười cho tất cả người xem. Dự định sắp tới của Quang Linh nếu như em ai làm tốt thì sẽ mua đất xây nhà, mua xe tặng cho Emilia như những người trước trong Team Châu Phi. Từ nay cuộc đời Emilia đã rẽ sang hướng tích cực hơn, tươi sáng hơn. Không còn phải khổ như xưa nữa. Mong rằng Emilia sẽ làm tốt công việc của mình, không phụ lòng của Quang Linh đã tin tưởng giúp đỡ. Chúc cho những dự định sắp tới của Quang Linh sẽ gặp nhiều thuận lợi, giúp ích được nhiều người khó khăn hơn nữa. Mọi người cùng đón chờ kênh mới của Quang Linh nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian xem hết video. Trước khi các bạn rời đi xin cho mình một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều.